nhớ nhanh nhất tất cả các quy luật nói về thời gian trong tiếng Thái. Có 2 sai lầm khiến bạn không thể nhớ được các từ vựng về thời gian. Sai lầm đầu tiên đó là ghi chú từ vựng theo hình thức gạch đầu dòng, hoặc là ghi chú các cột mốc thời gian theo một đường thẳng như thế này. Và sai lầm thứ hai đó là học nói giờ tiếng Thái theo giờ hành chính, theo số hiển thị trên đồng hồ điện tử như thế này. Bởi vì viết như vậy sẽ không thể nào giúp bạn hình dung cụ thể khoảng thời gian mà bạn cần nói. Tất nhiên, chúng ta cũng nên học nói giờ hành chính, nhưng chỉ nên học nó khi đã thật sự nắm rõ các quy luật nói giờ trong tiếng Thái Lan. Học từ vựng tiếng Thái không khó nếu bạn biết cách ghi chép từ vựng. Đôi khi chúng ta không nên viết tất cả những điều mà mình muốn học, mà hãy tổng hợp và rút gọn chúng để tiết kiệm được thời gian học và nhớ bài được lâu hơn. Vì vậy, để tránh 2 sai lầm mà mình vừa nói, thì các bạn hãy học nói giờ thông qua biểu tượng mặt đồng hồ hình tròn. Tiếp theo, nên thay đổi cách ghi chép từ vựng để dễ học và giúp mình nhớ được lâu hơn. Đó là tận dụng diện tích bên trong hình tròn để chỉ ghi những từ khóa thật sự quan trọng. Mình chia thời gian của một ngày làm 3 phần. Có 2 cách ghi chú, đó là ghi chú theo giờ không phút và giờ có phút, nghĩa là số giờ cộng thêm 59 phút. Cụ thể là phần 1, từ 1 giờ đêm đến 11 giờ 59 phút trưa. Phần 2, từ 1 giờ trưa đến 11 giờ 59 phút đêm. Và phần thứ 3, 12 giờ đến 12 giờ 59 phút trưa và 12 giờ đến 12 giờ 59 phút đêm. Và để dễ hiểu hơn, tụi mình sẽ học nói giờ không có phút trước nha. Đầu tiên, từ 1 giờ sáng đến 5 giờ sáng, thay vì học từng mốc thời gian theo kiểu liệt kê, thì công thức này sẽ giúp bạn tiết kiệm được nhiều thời gian hơn. Đó là ti cộng cho số giờ từ 1 đến 5. Ví dụ như 1 giờ sáng gọi là ti nừng, 2 giờ sáng gọi là ti sỏn. Lý do mà người Thái Lan dùng riêng chữ ti này cho khoảng thời gian từ 1 giờ sáng đến 5 giờ sáng đó là ti trong tiếng Thái có nghĩa là đánh. Bởi vì vào thời xưa, để thông báo giờ vào ban đêm, thì người trực đêm sẽ đánh kẽn vào mỗi giờ. Và với công thức tiếp theo, chúng ta sẽ nói được thời gian từ 6 giờ sáng đến 11 giờ trưa. Đó là công thức số cộng môn cháo, hoặc nói ngắn gọn hơn là môn. Môn nghĩa là giờ và cháo nghĩa là buổi sáng. Đặc biệt, chữ môn này được viết bằng âm ô dài và kết thúc bằng âm ngờ. Cho nên cách đọc đúng không phải môn mà là môn. Chữ cháo này là từ bất quy tắc nha, vì nó được viết bằng nguyên âm âu nhưng được đọc bằng âm ao. Không phải cháu mà là cháo. Ví dụ như 6 giờ sáng trong tiếng Thái gọi là hột môn cháo, 7 giờ sáng chệt môn cháo, 11 giờ trưa xịp ệt môn cháo. Lưu ý, nếu thời gian không có phút lẻ thì chúng ta được phép dùng môn cháo hoặc môn. Nhưng nếu thời gian là giờ có phút lẻ phía sau thì không được thêm cháo. Cách đọc giờ có phút nằm ở phần sau. Để được chuyển ngay đến công thức nói giờ có phút, các bạn có thể nhấn vào mốc thời gian trong phần mô tả video bên dưới nha. Đối với phần thứ hai, khoảng thời gian từ 1 giờ trưa đến 11 giờ đêm, mình sẽ chia làm 3 công thức. Đó là từ 1 giờ trưa đến 3 giờ trưa, chúng ta sẽ sử dụng công thức bài cộng số cộng môn. Và trong văn nói thì chúng ta có thể gọi tắt là bài cộng số. Ví dụ như 1 giờ trưa thì mình sẽ gọi là bài nừng môn, hoặc là bài nừng. 2 giờ trưa là bài xỏn môn, hoặc là bài xỏn.
Riêng trường hợp 1 giờ trưa thì còn có thêm một cách nói ngắn gọn khác là bài môn. Tiếp theo, từ 4 giờ chiều đến 6 giờ chiều, chúng ta sẽ dùng công thức số cộng môn gen và nói ngắn gọn hơn là môn. Gen nghĩa là buổi chiều và cũng tương tự như cách dùng cụm từ môn cháo. Nếu thời gian không có phút lẻ thì chúng ta được phép dùng môn gen hoặc môn. Nhưng nếu thời gian là giờ có phút lẻ phía sau thì không được thêm gen. Chúng ta chỉ cần điền 3 con số 4, 5 và 6 cho công thức này. Ví dụ như 4 giờ chiều là xì môn gen hoặc là xì môn. 5 giờ chiều là ha môn gen hoặc là ha môn. 6 giờ tối là hột môn gen hoặc là hột môn. Tiếp theo, từ 7 giờ tối đến 11 giờ tối, chúng ta sẽ áp dụng công thức số cộng cho thum. Tuy nhiên, chúng ta sẽ không nói 7 giờ tối là chệp thum, bởi vì cách đọc giờ vào buổi tối của người Thái Lan được quy định theo đơn vị thum. Và một buổi tối thì tổng cộng gồm có 5 thum, được tính từ 7 giờ tối đến 11 giờ tối. Cụ thể là 7 giờ tối được quy định là 1 thum, trong tiếng Thái gọi là nừng thum. 8 giờ tối gọi là sỏn thum. 9 giờ tối gọi là sảm thum. 10 giờ tối là xì thum. 11 giờ tối là ha thum. Và phần thứ 3 là công thức nói giờ của 12 giờ trưa và 12 giờ đêm. Trong tiếng Thái, thiên nghĩa là 1/2, Wan nghĩa là ngày và khưn nghĩa là đêm. Vì vậy, thiên Wan nghĩa là 12 giờ trưa và thiên khưn nghĩa là 12 giờ đêm, 0 giờ đêm. Cách đọc thời gian có phút, có giây. Tụi mình sẽ dùng công thức số cộng na thi để nói về số phút và dùng công thức số cộng wit na thi để nói về số giây. Ví dụ nhưตี4 10 นาที5 วินาที2 ทุ่ม20 นาที40 วินาที Đối với công thức môn cháo và môn gen, khi có phút phía sau thì chỉ được đọc số và môn, không được thêm cháo, không được thêm gen. Nếu bạn muốn nói rõ đó là thời gian vào buổi sáng hoặc buổi chiều thì các bạn có thể thêm cụm từ ton cháo, ton gen ở cuối cùng của cụm từ chỉ thời gian. Ví dụ như 6 giờ 5 phút sáng, tụi mình không đọc là 6 môn cháo 5 นาที mà phải đọc là 6 môn 5 นาที hoặc là 6 môn 5 นาที ton cháo. 6 giờ 15 phút chiều không được đọc là 6 môn gen 15 นาที mà phải đọc là 6 môn 15 นาที hoặc là 6 môn 15 นาที ton gen. Để dễ nhớ quy luật này hơn, các bạn có thể tưởng tượng là nhà của Môn có 2 con mèo tên là Cháo và Gen. 2 con mèo này rất sợ chú chó tên là Na Thi. Vì vậy, mỗi khi chó Na Thi đến nhà của Môn thì Cháo và Gen sẽ chạy ra cửa sau để lẩn trốn. Ngoài ra, trong văn nói có thể thay thế 30 นาที bằng cรึ่ง, nghĩa là 1/2 tiếng đồng hồ. Ví dụ như 3 giờ rưỡi trưa gọi là bài 3 cรึ่ง. Bởi vì mình thật sự rất muốn giúp cho các bạn nhớ từ vựng được lâu hơn, cho nên mình đã tìm cách rút gọn tất cả các công thức mà chúng ta vừa học thành một câu mật mã ngắn gọn nhất, chứa tất cả các từ khóa quan trọng về quy tắc nói thời gian trong tiếng Thái, dành cho những bạn đã xem từ đầu bài đến phần này nha. Đó là câu Ti môn thiên quan.
Bài môn thum thiên khưn. Ti môn thiên oanh. Bài môn thum thiên khưn. Công thức đọc giờ hành chính siêu dễ nè. Trong tiếng Thái, Nalika có hai nghĩa, đó là đồng hồ và giờ hành chính. Vì vậy, cách đọc giờ hành chính trong tiếng Thái là số từ 1 đến 24 cộng Nalika cộng số cộng Na Thi. Ví dụ như 7 Nalika 20 นาที 12 Nalika 10 นาที 24 Nalika 30 นาที Để giúp các bạn nhớ bài lâu hơn, mình sẽ đăng thêm bài tập luyện đọc giờ. Các bạn xem clip bài tập trong kênh YouTube Thỏ học tiếng Thái nha.